Mình là Lily tới từ Chuyển động Optical. Thì hôm nay mình làm cái clip này để mình chia sẻ về các loại dây Kuro cơ bản. Clip mình sẽ gồm 3 phần. Thứ nhất là dây Kuro là gì, thứ hai là các loại dây Kuro cơ bản, thứ ba là ý nghĩa của các mã số trên hai cái loại dây Kuro thông dụng nhất trên thị trường. Phần thứ nhất mình xin đi là dây Kuro là gì. Thì dây Kuro là những cái phụ kiện bạn đang nhìn thấy ở trên hình đây. Thì nó là một cái phụ kiện truyền động cơ bản và rất là quan trọng, dùng để truyền lực từ pulley này đến pulley kia. Đây là sợi dây Kuro. Đây là một sợi dây Kuro nó được nguyên vẹn đây. Còn đây là những cái loại dây Kuro những sợi dây Kuro mình đã cắt ra, để mà mình làm mẫu với các bạn ở trong phần 2. Mình đi tới phần thứ hai, đó là mình phân biệt các loại dây Kuro V-bell cơ bản. Thì người ta nói là cái dây Kuro này là dây Kuro hình thang, dây Kuro đai thang hoặc là dây Kuro chữ V, thì tất cả đều mô tả về nó. Các loại dây Kuro mà cơ bản trên thị trường thì nó gồm có 4 loại, như ở trên hình này mình đang chia. Cái này nó cũng là loại này. Thì trên cái này nó sẽ chia ra làm 4 loại. Cái loại thứ nhất và cơ bản nhất đó là cái loại wrap bell, hay gọi là dây Kuro trơn. Đây là cái nhóm này. Thì trong cái nhóm wrap bell này mình có để một cái phần mô tả đó, nó sẽ bao gồm là lớp bố, lớp cao su và là lớp này gọi là lớp lõi. Đó là ba cái chính của cái dây trơn này. Thì các loại dây của dây trơn này nó sẽ bao gồm là Z, A, B, C, D, E, SBZ, SBA, SBB, SBC, 3V, 5V, 8V, 3L, 4L, 5L. Tiếp theo là tới cái loại thứ hai là cái dây red bell, hay còn gọi là dây răng. Thì cái đặc điểm của thằng dây răng này nó khác cái thằng dây trơn, đó là nó có cái răng ở dưới bụng. Thay vì cái thằng dây trơn nó là như thế này, thì cái thằng dây răng nó như thế này. Hai thằng nó gần giống nhau. Thì cái lớp bố ở trong, rồi cái lõi nè, rồi cao su nè, thì nó cũng có cái 3 lớp gần tương tự như thằng dây wrap bell. Các loại nhóm chính, các sản phẩm chính của thằng này đó là dây Z, X, A, X, B, X, C, X, D, X, XBZ, XBA, XBB, XBC, 3V, 3VX, 5VX, 8VX, 2X, 2LX, 3LX, 4LX, 5LX, tùy theo các công ty sản xuất nó sẽ có những cái tên khác nhau. Và tiếp theo là cái nhóm thứ ba, người ta gọi là cái nhóm poly V-bell. Thì nó phân biệt, nó cũng là dây răng nhưng mà nó phân biệt cái thằng red bell như thế nào. Nó phân biệt bằng cái cách đó là cái thằng dây răng này là dây rãnh dọc, nó sử dụng nhiều trong xe đó. Bạn nhìn thấy nè, đây là rãnh ngang, còn đây là rãnh dọc. Tiếp theo là cái nhóm cái dây rãnh dọc này thì nó có các nhóm sản phẩm chính như là BH, BG, BK, BL, BM. Ví dụ như đây bạn nhìn ha, nhìn cái mã dây nó đây là 6BK. Mã dây của nó sẽ có những cái dòng dây như là 6BG, 6BL, 6BM. Thì nó cũng là cái dây poly V-bell. Cái nhóm thứ tư mình muốn đề cập tới là cái nhóm timing bell, hay mọi người mà nhìn vào đây là mọi người rất là dễ nhầm giữa cái nhóm này, cái nhóm poly V-bell, cái nhóm red bell này. Mọi người nhìn thấy nè, nó cũng là dây răng, nó cũng là rãnh ngang, nó cũng là dây răng rãnh ngang. Nhưng mà cái điểm khác biệt lớn nhất của hai thằng này là cái thằng red bell và wrap bell nó sử dụng pulley thường, hai này thay qua thay lại được cái pulley, nhưng mà cái thằng này nó buộc phải xài của pulley của timing bell luôn. Cái cấu tạo nó sẽ gồm 4 lớp, nó khác so với cái thằng này. Nó sẽ sử dụng cái pulley khác nhau luôn. Thì cái cơ cấu hoạt động của thằng này nó gần giống như là cái bánh răng nha các bạn nè. Các mảng bám này nó bám chặt cho cái pulley luôn nè. Nó giống y như cái bánh răng. Khi mà nó quay thì nó sẽ chuyển động, cái pulley nó chuyển động là nó quay ôm cái pulley luôn. Cái cơ chế nó hoạt động nó khác thằng này một xíu. Mình đi tiếp cái phần 3 là cái phần về cách đọc và ý nghĩa của mã số hai cái loại dây thông dụng nhất trên thị trường Việt Nam. Thì hai cái loại dây thông dụng trên thị trường Việt Nam là cái dây này là cái dây wrap bell, và tiếp theo là dây red bell, hay gọi là dây răng và dây trơn. Thì cái cách đọc nó được chia ra làm hai phần, là cái phần tiền tố và cái phần hậu tố. Ví dụ như đây là cái sợi dây SBB 1400,
thì cái phần tiền tố nó là cái phần SBB, và phần hậu tố nó là phần 1400. Thì cái phần tiền tố nó được thể hiện, ý nghĩa của nó là chủng loại dây, nó là cái size dây của cái dây SBB. Đây, chiều cao, chiều ngang và chiều dài. Đó, thì cái phần mà SBB này nó sẽ là cái chiều cao và chiều ngang, và còn cái phần đó là 1400 này là cái chiều dài. Thì tùy theo hãng sản xuất đó mà người ta sẽ quy định cái chiều dài của cái thằng dây nó theo cái cách đo khác nhau. Ví dụ như đây là cái dây đo theo bảng LA. LA ý nghĩa của nó là chiều dài được tính bằng cái chu vi mặt ngoài, vòng ngoài của dây. Đây, ví dụ như đây gọi là cái vòng ngoài. Đó, là chiều dài tính là khi nào gọi nó khi cái mã số nó có cái chữ LA. Còn khi mà nó ghi cái chữ LI thì nó sẽ được đo chiều dài chu vi mặt trong. Đây, chiều dài dây sẽ đo chu vi mặt trong. Còn khi mà nó ghi cái chữ LB thì cái chiều dài nó sẽ được tính bằng cái chu vi lớp lõi. Cái lớp lõi nó sẽ nằm ở khoảng này nè bạn. Đây, bạn nhìn vào cái cấu tạo dây, đây là cái lớp lõi nè. Nó sẽ tính cái chiều dài của cái lớp lõi này. Có hai cái hệ số được sử dụng để mà đo cái chiều dài của dây, đó là mm và inch. Ví dụ như dây SBB này 1400 nó sẽ được đo là cái hệ số là hệ số mm. Còn cái dây mà B66 này nó sẽ được tính theo cái hệ là hệ inch, đây là 66 inch. Mình muốn đi sâu hơn một xíu về cái lưu ý trên thị trường Việt Nam mình về cái dòng dây Red Bell, cái dòng dây răng này là bạn sẽ bắt cái này rất là nhiều. Ví dụ như là dây RECMF 8622, đây là một trong những cái bạn gặp rất là nhiều. Đây, RECMF 6240, và đây là AX34. Đó là đây là nó cùng một loại dây nè bạn. Đó, ví dụ như là RECMF và AX thì cái đầu cái RECMF này nó sẽ bằng với cái AX. RECMF 6 thì nó sẽ bằng AX, còn RECMF 8 nó sẽ bằng với BX, còn RECMF 1 nó sẽ bằng là FX, và cái RECMF 9 nó sẽ bằng với CX. Nó ý nghĩa là gì? Nó nghĩa là thằng này là cái thằng dây bản A, chiều dài 24 inch, A răng 24, tương đương thằng này nó sẽ là dây bản A, chiều dài 34 inch là dây A răng. Đó, còn ví dụ về bản C, đây là dây RECMF 9500, đó có nghĩa là dây C răng chiều dài 50 inch. Mình sẽ để một cái bảng ý nghĩa của cái mã số này ở trên màn hình cho các bạn xem, các bạn dễ nhìn. Đối với một số cái dòng dây mà nó có cái số lẻ, ví dụ như là cái dây sử dụng cho máy giặt, thì các bạn sẽ nhìn thấy nó là cái số nó có bị lẻ ở cái phần ở đuôi này. Ví dụ như đây đi, thì bạn sẽ nhìn thấy là RECMF 1185 ví dụ vậy chẳng hạn, thì nó có nghĩa là nó là cái dây răng bản F và chiều dài của nó là 18,5 inch. Đó, nếu mà nó đây không phải là số 0 mà nó là số 5, có nghĩa là nó phẩy 5. Ví dụ như đây là 8525 chẳng hạn chứ không phải là 8520, thì nó sẽ là 52,5 inch. Rồi vậy đó, nó chỉ khác như đó thôi.